Ở Mỹ có một cảnh tượng mà nếu lần đầu nhìn thấy nhiều người sẽ tưởng là AI hoặc là phim hoạt hình. Một quả bí ngô khổng lồ nằm trên xe tải, to tới mức vài người trưởng thành đứng cạnh trông vẫn bé tí. Có quả nặng hơn 1 tấn, phải dùng cần cẩu để nhấc lên bàn cân. Thậm chí có những quả bí lớn tới mức trẻ con có thể chui vào bên trong như chui vào một căn phòng mini. Nghe rất vô lý nhưng ở Mỹ đó là cả một nền văn hóa. Vì sao người Mỹ lại cứ thích trồng những quả bí ngô khổng lồ như vậy để làm gì? Ở Mỹ, bí ngô khổng lồ gần như đã trở thành một môn thể thao nông nghiệp. Kỷ lục thế giới hiện nay đã vượt mốc hơn 2.700 pound, tức là khoảng 1,2 tấn, gần bằng một chiếc ô tô. Có những quả bí ngô to tới mức phải dùng cần cẩu để nhấc lên bàn cân. Đặc biệt là giống Atlantic Giant gần như thống trị toàn bộ thế giới bí khổng lồ. Còn hạt giống từ những quả vô địch có thể được bán với giá hơn 1.000 đô la Mỹ vì dân chơi tin rằng gen từ nhà vô địch sẽ giúp tạo ra những siêu bí kế tiếp. Mỗi năm, hàng trăm cuộc thi bí ngô khổng lồ diễn ra khắp nước Mỹ. Từ những thị trấn nhỏ, vùng nông thôn cho đến những lễ hội lớn ở California hay vùng Đông Bắc. Người dân kéo đến xem đông chẳng khác gì hội chợ. Người ta reo hò khi quả bí được đặt lên bàn cân. Báo chí quay phim chụp ảnh, còn chủ nhân của quả bí đứng cạnh cười tươi như vừa vô địch World Cup. Điều thú vị là phần lớn những người tham gia không phải là những người nông dân giàu có gì. Có người là giáo viên, kỹ sư, tài xế xe tải, thợ cơ khí hoặc là nhân viên văn phòng. Nhưng cứ tới mùa xuân là họ bắt đầu bước vào mùa giải bí ngô. Đúng là như vậy. Ở Mỹ, trồng bí ngô khổng lồ gần như đã trở thành một môn thể thao đặc biệt. Nó có cộng đồng riêng, bảng xếp hạng riêng, kỷ lục riêng, chiến thuật riêng và cả những huyền thoại bí ngô. Đây không chỉ là câu chuyện về nông nghiệp, nó phản ánh một phần tính cách của người Mỹ, tính cách của nước Mỹ, rất thích cạnh tranh, thích phá kỷ lục và cực kỳ thích những thứ to nhất trên thế giới. Muốn hiểu vì sao người Mỹ mê bí ngô khổng lồ tới vậy, phải hiểu mùa thu ở nước Mỹ đặc biệt đến mức nào. Ở Việt Nam cứ gần Tết là phố phường đầy hoa đào, quất, mai vàng. Còn ở Mỹ, cứ cuối tháng 9 trở đi là cả nước sẽ chuyển sang màu bí ngô. Từ siêu thị, quán cà phê, trường học cho tới sân trước mỗi ngôi nhà đều xuất hiện bí ngô. Mà để tháng 9 thu hoạch thì họ phải trồng từ mùa xuân. Có nơi chất hàng trăm quả thành đống như là núi nhỏ. Có những trang trại bí ngô mở cửa cho khách du lịch tới chụp ảnh, hái bí và tham gia lễ hội mùa thu. Bí ngô ở Mỹ đã gắn chặt với mùa Halloween và lễ tạ ơn. Đây là hai dịp lễ cực kỳ quan trọng trong văn hóa Mỹ, đặc biệt là Halloween, ngày mà cả nước gần như bước vào một lễ hội hóa trang khổng lồ. Cái dịp này thì bây giờ nó cũng ảnh hưởng đến cả Việt Nam rồi. Người Mỹ sẽ khoét bí ngô thành những chiếc đèn với khuôn mặt ma quái rồi đặt trước cửa nhà. Ban đêm cả khu phố sáng lên bằng ánh nến trong những quả bí ngô. Cảnh tượng đó trở thành một trong những biểu tượng văn hóa Mỹ nổi tiếng toàn cầu. Không chỉ vậy, bí ngô còn đi vào đồ ăn thức uống. Người Mỹ có đủ thể loại liên quan đến bí ngô về ăn uống. Đặc biệt là một loại đồ uống mùa thu nổi tiếng tới mức gần như trở thành mùi vị của nước Mỹ tháng 10. Thành ra bí ngô không chỉ là cây trồng nữa, nó trở thành một cảm xúc mùa thu, nó gắn với ký ức gia đình, lễ hội, tuổi thơ và không khí đoàn tụ của người Mỹ. Khi một thứ đã ăn sâu vào văn hóa như vậy, chuyện người ta biến nó trở thành một cuộc thi khổng lồ cũng không quá khó hiểu. Nhưng mọi thứ đều cần có một nơi để bắt đầu. Câu chuyện bí khổng lồ hiện đại gần như là bắt đầu từ một người không phải là người Mỹ mà lại là một người Canada có tên là Howard Dew. Vào thập niên 1970, Howard Dew bắt đầu thử nghiệm lai tạo bí ngô với mục tiêu là trồng được quả to nhất có thể. Lúc đó ít ai nghĩ bí ngô có thể đạt kích thước điên rồ như ngày nay. Nhưng mà cái ông người Canada tin rằng nếu chọn lọc gen đúng cách thì có thể tạo ra một giống bí phát triển vượt xa bình thường. Và rồi ông tạo ra giống huyền thoại Atlantic Giant. Giống này có khả năng phát triển cực mạnh, nếu được chăm sóc chuẩn, quả bí có thể tăng kích thước với tốc độ đáng kinh ngạc. Có thời điểm nó lớn nhanh đến mức người trồng đo thấy chu vi tăng lên rõ rệt chỉ sau một đêm. Từ đó phong trào trồng bí ngô khổng lồ đã bùng nổ khắp Bắc Mỹ, tức là không chỉ riêng nước Mỹ mà còn ở cả Canada nữa. Các hạt giống từ những quả bí vô địch sẽ được săn lùng một cách dữ dội. Có hạt giống bán giá vài trăm đô, thậm chí hơn cả 1.000 đô nếu nó là con cháu của một quả bí lập kỷ lục. Nó không khác gì giới đua ngựa hay chơi chó cảnh cao cấp. Và càng ngày, cộng đồng này càng chuyên nghiệp hơn. Người ta bắt đầu nghiên cứu về di truyền, chất dinh dưỡng, vi sinh vật của đất, cách tưới, nhiệt độ lý tưởng và tốc độ tăng trưởng. Một thú vui nông nghiệp bắt đầu biến thành một cuộc đua khoa học đúng nghĩa. Thế nên cái chuyện trồng bí ngô khổng lồ cũng rất là phức tạp. Nhiều người nghĩ trồng bí chắc là đơn giản lắm, cứ gieo hạt tưới nước rồi kiểu gì nó cũng lớn. Không đâu, dân chơi bí khổng lồ chăm bí, gần như là chăm siêu xe hoặc là chăm vận động viên Olympic. Họ chuẩn bị đất từ rất sớm, đất phải giàu dinh dưỡng nhưng không được bí nước. Độ pH lúc này cũng phải phù hợp, vi sinh vật trong đất phải khỏe, hệ thống tưới phải ổn định. Khi cây phát triển, người trồng sẽ chọn đúng một quả đẹp nhất để giữ lại.
Tất cả các quả khác bị cắt bỏ để cây dồn toàn bộ năng lực vào siêu bí ngô. Đây chính là bí quyết lớn nhất, hy sinh số lượng để đổi lấy kích thước. Và khi quả bí bước vào giai đoạn tăng trưởng mạnh, nó gần như biến thành một cỗ máy hút dinh dưỡng. Có những quả bí tăng hơn 20 cân sau mỗi ngày, tức là chỉ sau một tuần, nó có thể nặng thêm bằng một người trưởng thành. Người trồng phải theo dõi cực kỳ cẩn thận, vì nếu trời quá nóng, bí có thể nứt. Nếu mưa quá mạnh, bí có thể bị úng. Nếu đất thiếu canxi, vỏ quả bí bị yếu và dễ vỡ. Nhiều người còn dựng cả lều che nắng che mưa cho bí. Có người còn đặt quạt làm mát, có người trải cát hoặc vải dưới đáy quả để tránh bị thối. Nhìn cảnh đó đôi khi thấy rất hài. Quả bí được chăm sóc như một bệnh nhân siêu VIP, nhưng chính sự hơi điên ấy lại tạo ra sức hút của cộng đồng bí ngô khổng lồ. Quả bí cũng là văn hóa chứ không đùa đâu. Bởi vì nếu để ý kỹ văn hóa Mỹ, chúng ta sẽ thấy người Mỹ cực kỳ thích biến mọi thứ thành cuộc thi. Thi ăn xúc xích, thi cưa gỗ, thi râu ria, thi ăn bánh hamburger, thi xe tự chế. Và bí ngô khổng lồ nằm hoàn toàn trong truyền thống thi thố đặc biệt này. Nhất là ở các bang nông nghiệp, hội chợ địa phương gần như trở thành một văn hóa lâu đời. Người dân sẽ mang vật nuôi, nông sản, bánh trái tới triển lãm và thi thố với nhau. Người xưa thì người ta thi bò béo, thi ngô đẹp. Còn ngày nay, bí ngô khổng lồ đã trở thành ngôi sao sân khấu vì nó quá gây sốc khi mà nhìn thấy. Một con bò vô địch đôi khi người ngoài nhìn vào không thấy khác biệt rõ ràng, nhưng một quả bí ngô vô địch to bằng cả cái ô tô thì ai ai cũng phải đứng lại. Trẻ con sẽ mê, du khách sẽ mê, báo chí sẽ khoái, mạng xã hội càng mê và cực kỳ dễ viral. Và thế là các cuộc thi bí ngô giờ đây không chỉ là câu chuyện của những làng quê nữa, nó trở thành một sự kiện du lịch, giải trí và truyền thông. Vậy bí khổng lồ thì có ngon không? Thường cái gì càng to thì càng không ngon, và bí khổng lồ cũng vậy. Điều này hoàn toàn dễ hiểu vì những giống bí này được lai tạo để tối đa kích thước chứ không phải là tối đa hương vị. Thịt bí thường nhạt hơn, nhiều nước hơn và ít thơm hơn bí bình thường. Nhiều quả bí sau cuộc thi được mang đi triển lãm, cho súc vật ăn, làm phân hoặc bị đập ra trong các lễ hội đơn giản chỉ để vui. Có nghĩa là người ta bỏ hàng tháng trời để chăm sóc chỉ để đem đi cân vài phút rồi sau đó thì cũng bỏ đi. Và chính cái sự vô lý đầy đam mê ấy lại là một đặc trưng của nước Mỹ. Người Mỹ cực kỳ tôn trọng sở thích cá nhân. Chỉ cần anh thực sự đam mê và nghiêm túc với nó, xã hội sẵn sàng xem đó là một điều thú vị. Đó là lý do ở Mỹ có vô số những sở thích kỳ quặc nhưng vẫn phát triển cực mạnh. Thực ra thì cái chuyện bí ngô khổng lồ thì không chỉ nói về nông nghiệp đâu. Nó nói về khát vọng của con người muốn vượt qua những giới hạn của tự nhiên. Con người muốn xây kim tự tháp, muốn làm tàu vũ trụ. Lịch sử nhân loại luôn đầy những cuộc đua kiểu như vậy. Và bí ngô khổng lồ là một phiên bản bình dị, phiên bản nông nghiệp của những cuộc đua như thế. Một người bình thường với mảnh vườn sau nhà vẫn có thể tạo ra thứ khiến cả thế giới phải kinh ngạc, và Việt Nam đang phải làm video để giải thích đây này. Đó chính là lý do phong trào này vẫn sống tốt, bởi vì mỗi năm luôn có ai đó tin rằng quả bí năm nay sẽ phá kỷ lục của năm trước. Và có lẽ điều đó cũng rất giống nước Mỹ, một đất nước luôn tin rằng ngày mai phải lớn hơn hôm nay. Cảm ơn vì đã dành sự quan tâm cho video này. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp.